Bao việc. Có đau bụng không? Đau bụng chứ. Chị bảo anh ngồi nghỉ xong rồi em tự chị đi mua thuốc hơn. Trời ơi. Đâu thì trong đây ơi. Ai đi bóc thế. Nó làm gì ai đâu, nó làm gì rồi. Chị để em cho chị lấy. Làm gì làm gì? Ai thì bóc thế. Anh nó nhà đi rồi. Đây, như này. Cái này. Đây là cố tình đấy. Học kìa. Công an đến điều tra cho cái vụ việc này thế nào. Còn anh xem em có làm gì ai đâu, chả thù oán với ai cả. Đốt nhà em. Thì chị nhắn đấy là tôi nhận thông tin của gặp này là để mà có đối tượng xấu đấy nó hãm hại gia đình chị. Hôm nay tôi đến cha mẹ xem là thủ tục cứ tiến hành để truy tìm bắt được nhé. Các anh giúp em với.
Mày cán bộ giao thông nước không thì để em lấy nước làm việc. Bây giờ tôi sẽ phải làm cái bảng nhỉ. Vâng. Sẽ làm cái thôi nhá. Vâng. Em anh uống nước nào? Tôi lập cái bảng này chỉ kêu thôi. Đây anh kêu đây. Đọc qua lại. Rồi bây giờ tôi chắc là tôi mặc đi cai kiểu cái là chủ đà cái gì không nhá. Rồi cái bộ cho em nữa. Không hiểu lý do động cơ đâu ra mà kia. Tôi phải giống không? Đấy là để được có chai kia bây giờ là chai xăng chai mà còn để đụng mùi. Em đang nghi ngờ đây là chai xăng mà công cụ đang đến để phóng hỏa trong nhà. Nghi ngờ là chai xăng của đối tượng đúng không? Đây là nghi ngờ chai xăng đối tượng đang đến để phóng hỏa. Em kiểm tra qua một lượt rồi. Nói chung là cũng có dấu vết cậy phá các thứ rồi. Không cũng thấy dấu vết lục lọi ở đây nhưng mà chắc chỉ dọn dẹp thôi. Bây giờ chúng tôi sẽ đi dọn dẹp. Anh chỉ đẹp. Bây giờ hãy nhắc nhé. Bây giờ tôi sẽ được ra rồi. Tôi tập được rồi thì ngoài cái mà cái nhà này thì anh chị còn có thêm thông tin này là chi tiết gì trong khoảng thời gian trước nữa. Anh ạ, ở đây cũng xảy ra một số sự việc bị đột nhập, lục lọi và lấy đi một số tiền. Nhưng mà em chưa trình báo được. Sao có những sự việc mà nó gây mất trật tự khu vực này là chị báo anh tôi có phương án em hỗ trợ nhé. Em thì cũng nghĩ đơn giản chỉ là trẻ con nó trộm cắp vặt ấy, thế là em không nghĩ gì đến người ta hại mình ấy. Thế rồi những gì mà anh chị cung cấp thì chúng tôi có lưu lại rồi, thế xong rồi chúng tôi sẽ lại nhanh với quá trình điều tra. Vâng, các chị đối tượng mà lại với bọn ta chị vâng Cán bộ giúp em này. Vâng, bây giờ là anh chị làm đúng thì tôi sẽ người ta làm phạt. Vâng. Mong anh giúp đỡ. Anh xem nào giúp đỡ vấn đề chị nhé. Phía đâu vậy? Em để cho thằng. Anh thấy không? Vâng, em gọi đến là thông báo cậu là chúng tôi đã được một đối tượng mà liên quan đến nhà và chi thì đây sẽ còn lại quên mà đã cầm Anh thì cái hồ sơ của đối tượng cầm thì em thu thập đầy đủ anh kiểm tra rồi, chắc là thiếu gì không? cảm ơn cậu này. Đây là đây và tôi đi được ra đây hình ảnh cũng là cái chứng cứ mà đối tượng cường đã anh cái đối tượng cường này em thấy nó chỉ đi ngờ vì ai xuất hiện khu vực đấy thì cậu để tôi thêm một chút như là đấy đối tượng này vào hôm đấy thì sự việc như thế thì đối tượng này chúng tôi cũng phải cùng một là một đối tượng mà có nhiều cái nghi vấn của điều tra này thì chúng tôi tập được cái cảnh đấy nhưng mà cũng có những đối tượng nếu đối tượng này mà tội cũng bắt giữ thì mong công an bây giờ thì cậu phải lại coi như thì tôi anh thấy trong sự nhờ bên ngoài anh cũng đỡ chứ chị ấy rồi mất bản bị lắm thì khổ lắm rồi cậu ấy xong rồi đây nhiều tôi nhé bây giờ có bà vợ nhé thế chứ rồi để anh em mình về đây bắt nó nhé, trao đổi được của chắc trong đi chào Ngọc đến cho vào đây để ăn được không biết hả nhà không nói nhà ngoài đây bất một thời gian là cái ngày mà em đang thay nhận bất vật mỗi ngày về tuổi đặc biệt và cái anh cứ chỉ đạo rồi đã được nhận nha nhưng mà điều còn là muốn nhận chơi mình của bạn đây về chỗ đây cứ gọi đây bắt vào đây có về được nó nên để alo đây mày không phải đâu à tao đây một đống tiền rồi được đi tí nữa bên tao anh em mình làm bài bán xong rồi tao xé ok lấy cái lại nhận lại
Ủa kia. Bỏ qua nữa. Đi, anh bình tĩnh. Anh bỏ qua xuống, ở ra, đừng rồi. Cứ bỏ ra. Bình tĩnh lại. Bỏ qua xuống. Canh nhá. Tôi nói chuyện với tôi làm gì đâu. Cậu từ từ, bà con từ từ đâu, cậu nóng vội nhỉ? Canh bắt tôi. Đi lại, đi. Yêu cầu hoạt động. Đi điêu. Come on. Muốn à? Làm gì đâu tí về kia cậu không biết. Không biết, không biết. Có gì không? Cái đâu? Đi. Chạy sang đây đi. Được chưa? Lâu lắm mình không đi đến chỗ này bao giờ. Mùa này có sim không chú Chiến? Tháng 9 phải không? Tháng 9 phải ra nó mà hết mùa. Năm 6 mới là công việc sim. Cháu tưởng là tháng 9 đến 9. Em như mùa hè có hoa sim tím. Bên kia đi. Mưa không lại cả thế mưa nó phải đẩy mà cả mưa cả mưa có gì thế đây chị cái gì mà nhìn ngủ thế nhỉ? Bây giờ nặng loạn quá thế này. Cái mồm tròn nước lục xung. Cái gì? Bộ nhìn rõ thế nhỉ? Đây còn nữa. Đây tao thấy như cái này ngược đi. Đây cũng nó lứa nào cũng đều nó thế này. Nó đang đấy này. Nó này. Cái thằng trên nó còn này. Nó bọc đi. Cái này thì cháu vẫn còn bán. Không hết. Cái này không được thôi. Nhiều rồi. Nhiều đây. Nhiều kia. Đúng đây nhiều này. Ghê chúng con thế.
Ê, đau chân quá anh ơi. Anh ơi. Mắc chân. Ôi. Con gì nhỉ? Cái răng. Ôi. Ôi răng. Ôi. Con gì nhỉ? To thế. Ôi. Ôi. Cái đầu này. Ôi. Cái gì ạ? Ôi. Chú ơi. Anh ơi. Anh ơi. Anh ơi. Ơi. Anh ơi. Anh ơi. Anh ơi. Trinh ơi! Trinh ơi, ra đây! Trinh ơi! Trinh ơi, Trinh ơi! Trinh ơi! Đâu ở đây? Chú ơi. Đâu ở đây? Trinh ơi! Đây, sao mà cháu? Cháu sao đây? Đây, sao đây? Đây, sao? Đi vào đây, không có việc gì không? Cháu có thấy đau đầu được không? Đau đầu. Đau đầu ở người ngậm thì có việc gì không? Đau hết hai cái vai. Ở đây là không ai, không xe cộ gì. Cháu tôi cố nghỉ xong rồi tí nữa xong rồi hai cháu mình dừng lại nhá. Hai đứa cứ nghỉ đấy đi ạ. Thế có cổ không ạ? Thằng đầu độc đau vai này cơ hả? Cái tay là đâu chứ sao này? Có chảo hay có bẫy gì không? Đau cả vai rồi thôi chứ. Cháu đã chảo gì rồi. Đau không nữa đi. Thế chân tay có việc gì không? Không. Cái đầu con gì mà thì ghê thế nhỉ? Cháu thử để chú xem cái đầu nó con gì đây? Không biết à? Thôi mà trong gì con gì? Không sợ mà nó vứt đi mà. Con gì con gì? Nó có to không? To lắm chuộng. À cái giống như kiểu đầu cá sấu như chị. Cá sấu rồi chứ. Nào đây có đầu cá sấu để nhìn xem. Đằng mã thế nhỉ? Thế tại sao có đầu cá sấu đây nhỉ? Sao nó có con rồi? Nó chết đầu lâu rồi nhỉ? Cái con này nó chết lâu rồi vẫn cả cái đầu này chắc là nó không ngoan nhỉ? Anh mà vừa nó cắn cái gì? Nhìn răng nó sợ nhỉ? Con này nếu sống con này nó phải đến mấy chục cân. Con đầu to này. Sợ thật. May thì cháu không gặp. Cái lúc mà cháu ngã xuống đây là nó đã nằm ở đây rồi. Va vào chân cháu. Chân.
cái này cố gắng đi về nhìn nó vừa ở cái này chứ nó có một khả năng mà người lên cái này người đây xong để đi cái này chứ con áo chúng ta cũng gì cũng không rất là nhiều.
8.000 nhân 18.000. 88. 88 nhân 18.000. Hai dặm thấp hơn. Hai dặm. Đó, có 5 con mà. Bạn có thanh long rồi ơi. Ủa mấy bộ? Đang đi phơi được. Có cần nước tưới. Không được bán. Nó khô.